Tập 26. Ế về rồi à, chào anh. Ý khỏi rồi, chào các anh. Lưu Trường Lĩnh bắn hạ một chiếc tiêm kích hạm đội 96. Tìm thấy xác máy bay ở giữa Hán Khẩu và Thanh Sơn. Tốt. Triệu Mậu Sinh bắn một chiếc máy bay địch. Xác nhận xác máy bay ở gần Đông Hồ. Tốt. Dương Cô Phạm bắn hạ một chiếc máy bay địch, rơi xuống giữa Hoàng Pha và Hán Khẩu. Cũng tìm thấy rồi. Hay lắm. Liễu Minh Sinh bắn hạ một chiếc máy bay địch, rơi xuống cách Hán Khẩu 5 km về phía Tây Bắc. Tiếc là chính anh ấy lại không thể qua khỏi. Hiếu Quý Triệu đâm xuống một chiếc máy bay địch, tìm thấy ở cánh đồng gần núi Đại Gia, nhưng máy bay của anh ấy cũng ở cùng địa điểm. Đội trưởng đội tìm kiếm nói với tôi, diện mạo của Nha Cao vẫn còn nguyên dạng, vẻ mặt an nhiên. Kính lễ. Lễ thành. Tướng quân Baranap, ủy viên trưởng bảo tôi thay mặt ông ấy bày tỏ sự thiết thương sâu sắc đến người anh hùng Smirnov của đất nước, ngài và gia đình của anh ấy, cùng với chính phủ của đất nước các ngài. Mời ngài chuyển lời đến ủy viên trưởng. Là đại diện của nước Nga vĩ đại, chúng tôi sẽ luôn thực hiện trách nhiệm của mình, tuyệt đối không lùi bước. Lễ truy điệu được ấn định vào ngày mai đúng không? Và đúng sau buổi lễ, sẽ có 2 vạn người dân xuống đường diễu hành, mừng chiến thắng trên không đê thời, cũng tiếc thương những người đã khuất. Nói như vậy, câu đối của ủy viên trưởng phải cân nhắc kỹ lưỡng. Các quan văn của ủy ban đã soạn thảo sẵn cho bà. Phu nhân có muốn xem trước không? Không xem. Không cần họ chấp bút. Những chàng trai trẻ đã hy sinh tôi đều quen thuộc, ít nhất cũng đã gặp mặt. Hình dáng và nụ cười của họ vẫn còn in đậm trước mắt. Chu Ân Lai của Đảng Cộng sản cũng gửi đến một câu đối. Văn chương của Chu Công vẫn đáng để xem. Viết gì? Vì Tổ quốc 5.000 năm anh dũng hy sinh công danh bất hủ, 4.000 không không đê Bào Giang khổ phấn đấu, thắng lợi trong tầm tay. Đối trước chỉnh ý trước thực. Câu đối của ngài có thể phóng khoáng một chút. Nào cậu xem câu này như thế nào? Vũ Hán chiếm giữ thiên hạ diệt địch trên không trung. Triệu người ngưỡng mộ chiến tích. Cảm giác như đang ở trong cảnh tượng đó. Rơi lệ đồng bào thương tiếc tướng sĩ của chúng ta.
Mưa gió 9 tầng trời chiêu hồn anh hùng, hay có nỗi đau như cắt thịt. Cứ dùng câu này đi thay mặt ngài và tôi. Tốt. Nối máy giúp tôi chủ nhiệm Chu. Chủ nhiệm Chu à? Tôi suy nghĩ một chút. Lễ truy điệu ngày mai phải làm nổi bật 5 liệt sĩ không quân của chúng ta. Không quân sẽ phái ra 5 máy bay chiến đấu. Trên máy bay đều phải buộc vải đen, bay qua bầu trời hội trường đúng giờ, bay vòng quanh bầu trời thành phố 5 vòng, để đại diện cho di nguyện và linh hồn của 5 liệt sĩ không quân Trường Không Vĩnh Chính. Không hiểu sao cứ bồn chồn không yên. Muốn nhận được thư của anh. Trong lòng em giờ phút này vui mừng không tả. Tự nhiên phát ra tiếng gọi khe khẽ, vì nghĩ rằng anh chắc chắn sẽ viết thư cho em. Anh lên đường diễn chinh, có thể bình an đến nơi em rất yên tâm. Một tuần sinh hoạt ở vùng quê An Bình Đạo. Tuy em vui vẻ sống qua ngày, nhưng mà vẫn không có thú vui gì. Có lúc em thậm chí còn nghĩ không làm vợ của phi công thì tốt hơn. Làm vợ của phi công lúc nào cũng sống trong ngày tháng cô đơn, cho nên em lúc vui lúc buồn, trong lòng lúc nào cũng bồn chồn. Nếu nói phụ nữ là những sinh vật đáng thương, thì em chính là như vậy. Có lúc vừa nghĩ đến những người đã hy sinh một cách vô tội, sẽ không bao giờ trở lại thế gian này nữa, mà anh vẫn còn sống, em cảm thấy rất an ủi. Nhưng sau 3-4 ngày vẫn cảm thấy chán nản. Phòng này đúng là phòng của các cô gái. Sao anh lại tới đây? Sao tôi nghe nói cuộc tình báo của mấy cô bị ném một quả bom? Tôi đến an ủi. Chỉ là ăn tem bị nổ thôi, người không sao. Viết gì vậy? Thư tình cho tôi à? Hả? Sao lại có ảnh của một người phụ nữ Nhật Bản? Là của Triệu Thiếu Quý, vợ của tên phi công Nhật bị đâm chết. Còn có bức thư này.
Người này tên là Meiko. Văn chương cũng giống con người, đúng là xinh đẹp. Tên phi công này may mắn hơn tôi. Có một người vợ đảm đang như vậy, và một đứa con trai khỏe mạnh. Thê lương nhất, bi thương ai oán. Đọc nó rồi anh sẽ biết, không chỉ có người vợ Trung Quốc đang chịu đau khổ. Gửi thư trả lời cho cô ấy đi. Tôi à, cô không được. Cô không có cảm xúc về mặt này. Sao anh biết tôi không có cảm xúc? Cô có sao? Cô đau lòng vì ai? Vì tôi à? Không nói cho anh biết. Không nói cho tôi biết. Hay là không thể? Không thể nói cho anh biết. Vậy tìm một người có thể nói với người khác để viết thư trả lời đi. Cục tình báo của các cô không phải có nhiệm vụ gọi là tấn công tâm. Lý à, viết thư trả lời cho Meiko thật tử tế. Nói cho tất cả phụ nữ Nhật Bản biết sự thật của mọi chuyện. Đây đúng là ý kiến hay. Đây không phải ý kiến, là phẩm chất truyền thống của người Trung Quốc. Người có thể tấn công tâm lý thì có thể bảo vệ mình. Từ xưa đã biết, người hiểu biết về quân sự thì không hiếu chiến. Anh đang nói gì vậy? Đây không phải lời của tôi, là câu đối trên của Khổng Minh ở Võ Hầu từ Thành Đô. Nói về anh đi. Tôi à, hiểu biết về quân sự thì còn được. Tấn công tâm lý thì không. Tôi biết nên tìm ai rồi. Tôi đã liên hệ với một báo dân sinh Vũ Hán. Họ đã dành sẵn một trang báo để đăng bức thư trả lời của mấy cô. Đều là phụ nữ, tuy là hai nước thù địch. Nhưng cảm xúc sao lại giống nhau đến như vậy? Cho nên tuyến phân lá thư này phải do chị viết. Chị có học thức. Viết hết những cảm nhận của chúng ta ra. Đúng, chị viết đi. Chúng ta không thể cất giấu nỗi đau trong lòng mình. Phải nói ra. Nói với phụ nữ các nước đúng không đúng nói ra. Tốt nhất là dùng danh nghĩa cá nhân. Đừng dùng danh nghĩa tập thể, như vậy sẽ nhân văn hơn. Chỉ nói về cảm nhận cá nhân. Đúng, dù sao thì đây cũng không phải là thư thảo phạt. Tuyến phân cô cứ viết cảm nhận của bản thân. Để tôi thử xem. Meiko phu nhân, khi cô nhận được bức thư bất ngờ này, nhìn thấy cái tên xa lạ của đất nước khác, cô chắc hẳn sẽ cảm thấy bất an. Mong cô hãy bình tĩnh. Ở đây tôi sẽ kể cho cô một số tin tức mà cô luôn quan tâm. Chuyện của anh Takashi và nơi anh ấy đang ở, cùng với những bài học quý giá mà chúng tôi có được từ những trải nghiệm đau thương này. Đúng, anh Takashi của cô đã từ độ cao 2.000 mét rơi xuống một cánh đồng ở Bình Nguyên Giang Hán. Lúa trên cánh đồng đó vừa mới trổ bông. Lính của chúng tôi đã bảo quản hài cốt của anh ấy cẩn thận. Nếu có duyên và cơ hội thích hợp, tôi nghĩ cô sẽ gặp được anh ấy. Về điểm này tôi vẫn luôn ngưỡng mộ cô vì chồng của tôi. Sau khi máy bay của anh ấy nổ tung trên không, đã rơi thẳng xuống biển Hoa Đông sâu thẳm. Anh ấy cũng đã định sẵn sẽ cô độc yên nghỉ dưới đáy biển.
Trịnh phu nhân bài viết của chị rất hay. Chỉ là cảm nhận cá nhân thôi. Điều này càng khiến chúng tôi thèm quyết tâm gia nhập không quân. Thật ra chúng tôi đều nghĩ như vậy. Hy vọng anh cầu được ước thấy cảm ơn. Về rồi à? Nhiệm vụ sẽ không bị hủy bỏ chứ? Sao anh lại nói thế? Tôi từ sân bay đến. Cả thành phố tôi không nhìn thấy một nụ cười nào. Trận không chiến này dọa người ta sợ hết hồn. Không đúng anh xem. Đây là báo mấy hôm nay, bao gồm cả nhật báo Tân Hoa Xã của Đảng Cộng sản. Bây giờ không quân của chúng ta đã trở thành chủ đề nóng của họ. Dân tình sôi sục, đất nước hừng hực khí thế. Tôi thích nói ít làm nhiều, không thích mấy thứ phù phiếm. Anh chàng một chân này sao lại còn lợi hại hơn cả chúng tôi hai chân chứ? Phó tư lệnh, 3 chiếc máy bay ném bom Martin đã sẵn sàng, chờ lệnh cất cánh. Mục tiêu tấn công Nhật Bản đã được ghi vào sổ của ủy viên trưởng. Việc này đã thành công trình số 1 của không quân chúng ta. Anh có biết không? Thật sao? Dân Thiên, anh đã tiếp quản máy bay. Vậy thì hãy toàn quyền chịu trách nhiệm. Việc này cho tôi. Không quân có thể thực hiện mục tiêu diễn kinh Nhật Bản hay không? Trông cậy vào anh Vân nào ngồi xuống. Đầu tiên là chọn người. Tất cả phi công lái 3 chiếc máy bay Martin phải lựa chọn kỹ càng từng người một. Về kỹ thuật lẫn nhân phẩm đều phải kiểm tra nghiêm. Sau khi chọn xong người, còn phải tiến hành huấn luyện bay thích ứng. Chuyến bay trên biển dài như vậy cần sự phối hợp của các bộ phận mới được. Việc này cũng phải để anh toàn quyền điều phối. Tôi nhắc nhở anh, có một phi công ở phòng tùy tùng của ủy viên trưởng rất được trước đây đã từng ở công ty lớp Thanh Sa. Học bay trên biển, nghề nghiệp đặc biệt nhân tài khó tìm. Tìm anh ta bảo anh ta làm trưởng phi hành đoàn của anh. Nói vậy là chúng ta đã có thành viên phi hành đoàn đầu tiên rồi. Đúng. Kỹ thuật tiến bộ đấy, hôm nào chúng ta so tài nha. Lưu Gia, đây là 110D, anh đừng như vậy. Tôi đã đưa cho anh 690D để anh gửi cho tôi mà. Về đến nhà tôi mới biết anh đã gửi cho vợ của tôi 800D. Anh đừng như vậy thì sao chứ? Nó không chừng 9110D này mới bảo vệ anh bình an trở về. Số trời do trời không do mình. Tôi về rồi nha, Cao Liễu Minh Sinh lại ra đi. Làm sao giải thích? Đánh trận mà lúc nào cũng có người chết. Mấy ai may mắn như anh chứ Tiểu Quảng Đông rất ít. Mạng của tôi sao có thể nói là may mắn? Sống sờ sờ là do một tiểu đoàn dã chiến đã chết. Tất cả các anh chị em ở trạm cứu thương dùng tính mạng đổi về. Huynh đệ à, không có gì phải buồn cả. Đánh trận là vậy. Chính là dùng toàn dân tộc, dùng sinh mạng của mình đổi lấy bình yên cho đất nước. Anh nhất định phải đánh như vậy. Nếu không thì mãi mãi không ngẩng đầu lên được. Học hỏi Lưu Gia tôi một chút, phải tự tin. Chỉ cần chúng ta lên trời, mặc kệ là loại gà mờ nào cũng phải chiến đấu tới cùng.
Lời của Lưu Gia đúng là kích thích. Không sai, phải vui vẻ như vậy. Đánh trận là phải có khí thế, hiểu không? Hiểu rồi, hiểu rồi. Cái này anh nhận lấy đi. Mình đã quên. Giật mình chết tôi rồi. Có đáng sợ như vậy hay? Chúng ta không phải giống nhau sao? Đều vừa từ bệnh viện về. Anh có lộn không vậy? Tôi với anh không giống nhau. Đừng có tuyệt tình như vậy. Anh xem trong quán bar, chúng ta có thể gọi tên mấy người. Từ khi xuất chinh ở Nam Sơn đến nay, phi công người đến người đi. Thoáng cái hai chúng ta đã trở thành lính lâu năm. Đúng. Một ngọn lửa thiêu rụi Minh Đạt huynh anh rồi. Đã khỏe hẳn chưa? Chỉ là mặt mũi hơi xấu xí. Khó lấy vợ một chút còn lại không sao. Anh có biết trong bệnh viện mấy quê tá trẻ gọi tôi là gì không? Chính Văn Long Sử Tiến. Người phong lưu chết rồi cũng phải có gái đẹp thích. Thôi đi anh, thì tốt rồi, có Lưu Gia bảo vệ. Vừa mới quay về đã được ghi vào sổ danh sách chiến đấu. Chúng ta đến bây giờ vẫn là những đứa con không mẹ. Đừng vội, chỉ cần có lòng kháng Nhật thì không phải lo không tìm được việc. Tổng chỉ huy Painus của phi đội tình nguyện Liên Xô. Mong theo như thỏa thuận trước đây, đơn vị của ngài nên vào 5 giờ sáng ngày mai tấn công sân bay Tùng Sơn Đại Bắc. Đây là mệnh lệnh. Ủy viên trưởng với thạch của Ủy ban quân sự Trung ương. Mời vào. Bà trà nước đợi một chút. Một người lính cũ của tôi nhất định muốn đến phòng tác chiến của anh để tận mắt xem anh chỉ huy như thế nào. Cuộc tấn công diễn trinh vượt biển lần này. Mời vào. Cao. Tướng quân. Lần này xin phép tôi thay mặt ủy viên trưởng chúc anh giành được thắng lợi. Không phải tôi mà là chúng ta. Toàn bộ 40 chiếc máy bay ném bom C-62, có 5 chiếc do phi công Trung Quốc lái, cất cánh từ Nam Sơn. Anh nghĩ thật chu đáo. Tiếng gì ở bên kia? Có một đoàn đến động viên, đang giao lưu nói chuyện với đại đội 4 của chúng ta. Tôi đã nói bao nhiêu lần, hủy bỏ toàn bộ những hoạt động như vậy đi. Có quá nhiều hoạt động xã hội, hoạt động này kia, khiến cho tinh thần của phi công chúng ta phân tán hết. Tướng quân chúng tôi đã khéo léo từ chối. Rất nhiều đoàn đến động viên. Đoàn này ngài không thể không gặp. Là đoàn nào? Đoàn cứu quốc của Phật giáo. Toàn bộ là các nhà sư và ni cô. Chúng ta suốt ngày trên trời. Họ đều là những người tiếp xúc với thần tiên, cho nên đâu ai dám từ chối. Nói cũng phải,
Đồng chí Tổng Chỉ huy, anh có biết điện thờ của Bồ Tát tại sao lại gọi là Đại Hùng Bảo Điện không? Từ xưa Bồ Tát là hung khí. Đúng là vậy hay là anh đi cùng chúng tôi xem thử đi? Sắp đến trận chiến lớn của mấy anh rồi. Đi xin chút linh khí của Bồ Tát. Vô vãn bất thắng được tôi đi xem thử, cảm ơn nha. ...23 Pearl 2538. 40 chiếc máy bay ném bom của quân đội Liên Xô hỗ trợ Trung Quốc vượt qua biển cả, tiến hành ném bom chiến lược vào căn cứ không quân quan trọng của Nhật Bản ở Đài Loan, sân bay Tùng Sơn, Đài Bắc. Phá hủy thành công một số lượng lớn máy bay ném bom chiến lược mới vừa nhập khẩu từ Ý đang được lắp ráp của Hải quân Nhật Bản. Hành động này đã gây chấn động thế giới. Chính quyền Nhật Bản sau sự kiện này sa thải người đứng đầu cơ quan hành chính của họ ở Đài Loan. Chỉ huy sân bay cũng bị đưa ra tòa án quân sự xét xử. Trận chiến này đã trở thành một trong những trận chiến thành công nhất mà Trung Quốc và Liên Xô sát cánh cùng chống lại quân xâm lược phát xít. Đại tá, tôi rất tiếc phải thông báo với anh. Bộ Tư lệnh Không quân Hải quân, số máy bay ném bom mới của Ý mà ban đầu đã đồng ý đổi cho mấy anh đã hủy bỏ. Tại sao? Vì chúng bị đánh bom lần này ở Đài Bắc. Mất sạch rồi. Cuộc ném bom tầm xa thành thạo như vậy chắc do Liên Xô làm. Không quân Trung Quốc tuyệt đối không có khả năng này. Đúng. Tính phức tạp của vấn đề cũng nằm ở đây. Chúng ta rõ ràng biết Liên Xô đỏ đã nhúng tay vào chiến trường Trung Quốc, nhưng mà chúng ta lại không thể công khai nói rõ, chỉ có thể ngậm bồ hòn làm ngọt. Hiện tại chúng ta chưa có khả năng tiến về phía Bắc để tấn công Liên Xô. Nhưng cục tức này tôi nuốt không trôi. Sân bay Đài Bắc vốn là đại bản doanh của Liên đội Không quân Lộc Hổ. Chúng ta nuốt không trôi cũng phải nuốt. Trừ phi chúng ta có thể nhanh chóng kết thúc chiến tranh ở Trung Quốc. Hơn nữa là kết thúc trong danh dự. Danh dự như thế nào chinh phục nó? Do đế quốc Nhật Bản vĩ đại của chúng ta cai trị đất nước này. Tham mưu trưởng nói thì dễ làm mới khó. Đúng. Ăn cá chép phải biết con cá chép này được bắt từ sông nào. Cũng rất khó. Quả thực, quá trình đánh trận cũng chính là quá trình không ngừng khắc phục khó khăn. Không chiến Vũ Hán nói cho chúng ta biết, trước máy bay Liên Xô, tiêm kích hạm đội 96 của chúng ta đã không còn ưu thế. Điều này ảnh hưởng tới việc ném bom bảo hòa thành phố này. Yamashita Shichiro có gửi cho tôi một bức thư. Anh ta nói rằng kỹ sư của đế quốc đã nghiên cứu ra một loại máy bay mới. Hiện tại đã qua thử nghiệm đường hầm gió. Không lâu nữa, chiếc máy bay mẫu đầu tiên sẽ ra đời. Chúng ta hãy kiên nhẫn thêm một chút, chờ tin tốt lành. Nhưng
hoàn thành thêm 3 hạng mục kiểm tra nữa là chiếc máy bay này có thể đưa vào sử dụng. Vâng. Tôi nói tôi lên đó một chút được rồi mời ngài. Tôi vào buồng lái vân. Tôi nói này thật sự nhân dân tệ không? Ngồi trong này rất có cảm giác. Đáng tiếc bây giờ không thể cất cánh. Giống như con gái vậy. Trước khi lấy được thì càng hấp dẫn hơn. Được đại tá Kawakami. Nghe nói anh rất được phụ nữ yêu thích. Tôi nói này. Chúng ta nói trước nha. Chuyến bay đầu tiên là của tôi. Chào cậu. Cậu vẫn còn thù dai à? Tôi không nói chuyện với những kẻ vô tình vô nghĩa. Thật sự thù dai rồi. Chỉ huy anh xem. Người Nga về mặt tổ chức và chỉ huy quả thật có rất nhiều điểm chuyên nghiệp. Tư chất phi công của họ cao hơn chúng ta rất nhiều. Cảm ơn. Cho nên phải tổng kết. Đương nhiên rồi. Lần này 5 phi công của chúng ta cũng có yếu tố may mắn. Vừa hay là 12 phi đội cất cánh từ Nam Sương bị lạc đường, không thể tham gia chiến đấu. Lại vừa hay là một tổ lái của Trung Quốc trên đường quay về vì hết nhiên liệu, đã nhằm mặt hồ thành ruộng lúa hạ cánh khẩn cấp. Máy bay hỏng, người chết trở thành tổn bẩy duy nhất của chiến dịch. Dân Thiên, tôi thật sự lo lắng cho mấy anh. Diễn chinh Nhật Bản đối với chúng ta mà nói không dễ dàng. Tôi vốn định thông qua tổ lái lần này để tìm chút tự tin cho người Trung Quốc. Kết quả đáng tiếc nhận được 5 tờ giấy trắng. Không thể nói như vậy vẫn có thu hoạch mà. Ví dụ như cách chọn thời tiết, cách sử dụng đài phát thanh mặt đất để định hướng sóng, cách sử dụng bản đồ hàng không để phân biệt phương hướng. Còn phải học cách thu 10 các chương trình phát thanh tiếng Anh của các nước ven, biển cảm nhận của tôi. Đây là một công trình có hệ thống rất phức tạp, tỉ mỉ hơn. Việc bay của chúng ta nhiều, nhưng mà thường thì thắng bại lại phụ thuộc vào chi tiết. Có cảm nhận là tốt rồi. Nhưng anh yên tâm, tôi đang để ý đến Baron. Đừng thấy bình thường ông ta hay ồn ào, nhưng mà lúc lập kế hoạch thì rất giỏi. Anh xem, 28 máy bay có cánh từ Vũ Hán. Tại sao lại có thể chính xác không sai lệch? Chính là nhờ kinh nghiệm dày dặn của ông ấy. Trước tiên, chọn một đường bay ngắn nhất tiết kiệm nhiên liệu.
Sau đó để tổ lái của mình bay ở độ cao 5.500 mét. Trên máy bay không có thiết bị oxy. Các phi công cứ như vậy vừa thiếu oxy vừa nín thở. Đến eo biển Đài Loan mới hạ xuống 2.000 mét. Tôi còn tưởng ông ấy sẽ bay tới Đài Bắc. Không ngờ lại để phi đội của mình nhanh chóng bay qua phía Bắc Đài Loan. Sau đó đột ngột quay trở lại phía Tây của eo biển. Một cú vồ mồi của chim đại bàng. Lũ Nhật lúc này bị ông ấy làm cho hoa mắt chóng mặt. Bị ném bom tơi bời trong lúc không hề phòng bị. Chính khúc hồi trong bụng của ông ta toàn là Bồ Tát. Không phải người dễ đối phó. Vân Thiên đối với kẻ thù không thể quá thật thà. Về điểm này anh phải học hỏi ông ta cho tốt. Sau này làm việc gì cũng không thể quá thành thật. Lần này chúng ta thành thật không cần một ai như vậy cả. Là thiếu quý Dương Minh Đạt là tôi. Tôi nhận được thông báo bảo tôi tới đây phỏng vấn. Mời vào. Dương Minh Đạt. Cao đại tọa. Nghe nói anh đã đổi tên thành Chính Văn Long Sử Tiến rồi. Do bọn họ đặt bừa thôi. Tên của các hảo hán Lương Sơn đừng phụ lòng họ ngồi đi. Họ nói gọi tôi tới phỏng vấn. Tôi tìm anh có một số vấn đề muốn hỏi anh. Anh có thể cho tôi biết, lúc trước 2 quả bom của anh ném nhầm vào tôi với, có phải hoàn toàn do nguyên nhân kỹ thuật không? Cao đại tọa, tôi không hiểu tại sao anh lại... Anh không cần căng thẳng, đây không phải tòa án. Tôi không truy cứu anh. Tôi luôn có thắc mắc muốn hỏi anh. Anh nói, máy bay của anh từ phố Đông lao xuống bến Thượng Hải. Đã ném trượt tàu chiến của địch trên sông, tôi tin. Nhưng mà sau đó điểm rơi của bom lại sai lệch lớn như vậy. Không nên hoàn toàn vô nguyên nhân kỹ thuật, đúng chứ? Tôi muốn nghe sự thật. Đó là lần đầu tôi tham chiến, tôi rất căng thẳng. Ném trượt tàu chiến của địch trên sông, bay đến bến Thượng Hải. Đáng lý tôi nên thay đổi đường bay ném bom của bản thân. Nhưng tôi bỗng nảy ra một ý nghĩ. Tôi nghĩ tôi viết cũng là địa bàn của chủ nghĩa đế quốc. Tôi phải dạy cho lũ cường quốc đế quốc một bài học. Lúc đó đầu óc nóng lên, tôi liền ném bom xuống. Tôi thật không ngờ lại làm bị thương nhiều người vô tội như vậy. Ủy viên trưởng muốn xử tử tôi nhận. Nhưng mà sau đó lại ân xá cho tôi từ lúc đó. Tôi canh cánh trong lòng, nhất định phải chiến đấu hết sức để chuộc lỗi. Nghe có vẻ là thật. Anh có biết Genao đã đổ hết những khoản nợ này lên đầu người Ý hay là không? Thượng tá là người tốt. Ông ấy sợ ủy viên trưởng thật sự xử bắn tôi. Nếu đổi lại là tôi sẽ xử bắn anh. Dương Minh Đạt,
Bây giờ tôi có một cơ hội để anh lấy công chuộc tội, anh có làm không? Tôi đang thi hành một nhiệm vụ đặc biệt, có thể khiến anh trở thành một chiến sĩ xứng đáng.